Sống bằng tiền của mình làm ra, tuy vất vả nhưng an lắm. Còn cứ phụ thuộc vào người khác, nay sống mai trả như thế này. Tiền phải tự mình kiếm được mới có tự tin. Việc phải tự mình gánh vác thì mới trưởng thành được. Khổ thì phải tự mình chịu thì mới có nhiều trải nghiệm. Đường thì phải tự mình đi thì mới biết lối nào dành cho. Dựa vào núi, núi đổ. Dựa vào sông, nước sẽ chảy. Dựa vào người sẽ chỉ có dựa vào chính mình mới là